Xin chào quý vị, những người đang lắng nghe với một tâm hồn rộng mở, với một trái tim biết rung cảm trước nỗi đau của tha nhân. Hôm nay, tôi muốn mời quý vị cùng tôi đi vào một chủ đề tưởng chừng rất đơn giản, nhưng lại vô cùng phức tạp và thiết yếu trong đời sống hiện đại, từ bi giả khi lòng tốt bị sử dụng sai mục đích. Nghe qua, nhiều người có thể giật mình. Từ bi mà cũng có giả sao? Câu hỏi ý tưởng như vô lý, nhưng thực tế lại hiển hiện mỗi ngày, trong từng mối quan hệ, từng câu chuyện đời thường, từng cạm bẫy nơi cửa chùa, hay cả trong lòng chính mình. Quý vị thân mến, trong thời đại mà lòng tốt được ca tụng khắp nơi, từ mạng xã hội đến giáo lý tôn giáo, thì một điều đáng buồn lại xảy ra, lòng tốt bị lợi dụng. Từ bi trở thành chiêu bài. Nhân ái trở thành mặt nạ. Thương người nhưng lại khiến người khổ hơn. Tha thứ nhưng lại dung dưỡng điều sai. Cứu giúp nhưng lại gieo rắc lệ thuộc, nợ nần. Chúng ta, những người có trái tim mềm yếu trước nỗi đau của người khác, liệu có bao giờ tự hỏi, tôi giúp người, nhưng giúp theo cách nào? Giúp vì từ bi, hay giúp vì mong được công nhận? Giúp vì trí tuệ hay vì cảm xúc nông nổi? Và quan trọng hơn cả, tôi đang thật sự giúp họ, hay đang vô tình khiến họ yếu đuối hơn, lệ thuộc hơn, và dễ tổn thương hơn? Tôi đã từng chứng kiến nhiều người tốt, rất tốt, nhưng chính vì cái tốt không đúng lúc, không đúng cách ấy, mà họ bị lợi dụng, bị dắt mũi, thậm chí bị hủy hoại cả danh tiếng và cuộc đời. Có người giúp đỡ một người lang thang đội lốt tu sĩ vì nghĩ mình đang tạo phước, cuối cùng lại tiếp tay cho lừa đảo. Có người tha thứ cho kẻ phản bội hết lần này đến lần khác, rồi tự hỏi vì sao mình mãi khổ đau. Thưa quý vị, lòng tốt không có lỗi. Từ bi không có lỗi. Nhưng khi lòng tốt thiếu trí tuệ, nó dễ bị thao túng, dễ bị lạm dụng, và dễ trở thành từ bi giả, một thứ từ bi nguy hiểm hơn cả sự vô cảm. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tháo gỡ từng lớp vỏ của cái gọi là lòng tốt, nhân ái, bao dung, để nhìn cho thật rõ, đâu là từ bi chân thật, đâu là từ bi độc hại. Và quan trọng hơn cả, làm sao để ta có thể giúp đời, giúp người, mà không tự hại mình và không khiến người kia thêm khổ. Chúng ta bắt đầu nhé. Quý vị thân mến, trước khi ta bàn đến từ bi giả, lòng tốt bị lợi dụng hay lòng tốt độc hại, thì trước hết ta cần hiểu rõ, từ bi chân thật là gì? Vì nếu không hiểu được bản chất của từ bi chân thật, thì làm sao ta phân biệt được đâu là thật, đâu là giả? Có một điều thú vị là rất nhiều người nghĩ rằng từ bi là luôn dịu dàng, luôn mềm mỏng, luôn tha thứ, luôn giúp đỡ, luôn cho đi và không bao giờ nổi giận. Nhưng sự thật có đơn giản như vậy không? Để hiểu từ bi, trước hết chúng ta phải quay lại với gốc rễ trong giáo lý nhà Phật. Trong đạo Phật, từ bi là một trong 4 tâm vô lượng gọi là tứ vô lượng tâm, từ, bi, hỷ, xả. Từ là tâm mong muốn đem lại niềm vui, hạnh phúc cho chúng sinh. Bi là tâm muốn giúp người thoát khỏi khổ đau. Từ và bi đi liền với nhau, một bên là đem lại hạnh phúc, một bên là giúp dập tắt khổ đau. Như vậy, từ bi không phải là cảm xúc mềm yếu, cũng không phải là một hành động đơn lẻ nào đó, mà là một năng lượng mạnh mẽ phát xuất từ trí tuệ và sự thấu hiểu sâu sắc về khổ đau của con người. Người có từ bi thật sự không phải là người luôn tỏ ra dễ thương hay luôn giúp ai là giúp, cho ai là cho. Người có từ bi chân thật biết khi nào nên giúp như thế nào để không tạo thêm nghiệp, và giúp người mà không khiến họ thêm yếu đuối, lệ thuộc. Ví dụ nhé, một người nghiện ma túy đến xin tiền bạn, và bạn thương hại, móc tiền ra đưa họ vì không nỡ từ chối, hành động ấy có thật sự là từ bi không? Hay đó chỉ là cảm xúc mềm lòng, thiếu trí tuệ, dẫn đến việc bạn tiếp tay cho họ tự hại mình? Hoặc một người mẹ, thấy con mình làm sai, nhưng vì thương con, lại bao che, bênh vực, sợ con bị tổn thương. Dần dần, đứa trẻ ấy lớn lên với tâm lý lệch lạc, ích kỷ, thiếu ý thức trách nhiệm. Vậy tình thương đó là từ bi, hay là từ bi sai lối? Quý vị thấy đó, từ bi chân thật không phải là cảm xúc, mà là một trí tuệ sống động, biết thương đúng lúc, giúp đúng cách, và luôn đặt câu hỏi, việc ta đang làm có thật sự giúp người thoát khổ, hay chỉ làm thỏa mãn cảm xúc của ta? Người có từ bi thật sự là người không dùng cảm xúc nhất thời để quyết định hành động, không giúp người để thỏa mãn cái tôi của mình, không sợ nói lời thẳng thắn để giúp người tỉnh ra, không sợ bị ghét nếu điều họ nói là để đánh thức người kia. Từ bi thật sự có thể rất mềm mại, nhưng đôi khi phải rất cứng rắn. Từ bi không phải là bôi dầu lên vết thương cho nó bớt đau rồi thôi, mà là dám rạch đúng chỗ mưng mủ để mủ chảy ra, rồi rửa sạch, băng bó lại. Đó là lòng từ bi có trí tuệ. Đó là thương người đến tận gốc rễ.
Và như thế, có khi ta phải dứt khoát, phải nghiêm khắc, phải làm đau tạm thời để cứu một đời người. Biểu hiện của từ bi chân thật trong đời sống là gì? Biết giúp đúng người, đúng việc, đúng thời điểm. Không phải cứ thấy ai khổ là giúp. Phải xem hoàn cảnh, nguyên nhân cái khổ đó, xem mình giúp có đúng hay không. Không giúp để người khác lệ thuộc vào mình. Người từ bi thật sự giúp người khác biết tự đứng lên, tự trưởng thành, tự vượt qua nghịch cảnh. Không tạo ra một mối quan hệ cứu giúp, lệ thuộc. Không bị cảm xúc dẫn dắt hành vi. Người từ bi có thể rất thương, nhưng vẫn giữ được cái đầu lạnh. Không vì xúc động mà làm điều thiếu sáng suốt. Không giúp để chứng tỏ mình tốt. Người từ bi không cần ai ca ngợi mình. Họ giúp vì bản ngã đã được gọt giũa. Không cần vỗ ngực xưng tên. Biết giới hạn, biết từ chối khi cần thiết. Từ chối cũng là một cách thương. Nếu giúp mà làm người kia hại chính họ, thì dừng lại là đúng. Tóm lại, từ bi chân thật là lòng thương đi kèm với trí tuệ. Không trí tuệ, không phải từ bi. Mà chỉ là cảm xúc nhất thời, là lòng tốt chưa chín, là hành vi dễ bị thao túng. Nếu không có phần này trong nhận thức, thì chúng ta dễ trở thành nạn nhân của chính lòng tốt của mình. Và cũng chính vì sự thiếu phân biệt này, mà từ bi giả ra đời như một bóng tối đội lốt ánh sáng, như chúng ta sẽ bàn kỹ ở phần tiếp theo. Lòng tốt độc hại khi từ bi bị biến chất, một nội dung rất thật, rất đau, nhưng vô cùng cần thiết. Thưa quý vị, sau khi đã cùng nhau làm rõ từ bi chân thật là gì, giờ chúng ta sẽ nói đến một hiện tượng mà tôi tin rằng ai trong chúng ta cũng từng gặp, có khi là người khác, mà cũng có khi là chính mình, đó là lòng tốt độc hại. Nghe có vẻ kỳ cục, phải không? Lòng tốt, một khái niệm vốn rất đẹp, rất cao cả, lại đi kèm với chữ độc hại. Nhưng đúng vậy quý vị ạ, lòng tốt, nếu không đúng lúc, đúng cách, đúng người, đúng chỗ, thì không những không mang lại lợi ích, mà còn gây hại rất lớn. Ta vẫn thường nghĩ, cứ tốt là được. Cứ giúp người là tốt. Cứ tha thứ là cao thượng. Cứ rộng lòng là sẽ bình an. Nhưng không phải vậy. Lòng tốt thiếu trí tuệ, lòng tốt không biết giới hạn, lòng tốt bị cảm xúc dẫn dắt, thì sẽ biến chất. Và khi nó biến chất, nó sẽ trở thành một dạng từ bi giả, một tâm lý lệch lạc đội lốt tử tế, một con dao ngọc giấu trong vỏ bọc thiện lương. Nó có thể giết chết lý trí, làm thui chột khả năng trưởng thành của người khác, và biến cả chính mình thành con rối của những kẻ biết lợi dụng cảm xúc. Vậy lòng tốt độc hại là gì? Lòng tốt độc hại là kiểu lòng tốt. Không dựa trên lý trí hay sự hiểu biết, mà chỉ theo cảm xúc. Giúp người nhưng lại khiến họ yếu đuối, ỷ lại. Tha thứ nhưng lại dung dưỡng điều sai trái. Rộng lòng nhưng lại tự dẫm lên giới hạn của chính mình. Bao che nhưng lại đẩy người kia xa dần sự thật và trách nhiệm. Nói đơn giản, lòng tốt độc hại là khi bạn giúp người theo cách khiến họ tệ hơn, hoặc khiến chính bạn tổn thương mà không giúp được gì cho ai. Một vài ví dụ cụ thể. Giúp người nghiện bằng cách đưa tiền. Có người thấy ai đó xin tiền, tội nghiệp quá, móc ví đưa liền. Không hỏi lý do, không xem xét hoàn cảnh. Kết quả, tiền đó đi mua ma túy. Người nhận càng nghiện nặng. Người cho tưởng mình đang tạo phước, nhưng thật ra lại góp phần hại người. Mẹ bao che con làm sai. Biết con ăn cắp, biết con hư, nhưng lại che giấu, đổ lỗi cho xã hội. Lòng thương ấy tưởng là cao cả, nhưng thật ra là lòng tốt ngược đời biến con mình thành người không biết hối lỗi, không biết sửa sai. Người yêu tha thứ mãi mãi. Có người cứ bị phản bội, dối lừa, tổn thương, nhưng vẫn nghĩ, tôi bao dung, tôi tha thứ, tôi tốt mà. Nhưng sự bao dung không có giới hạn ấy chẳng khác nào trao quyền hành hạ mình cho kẻ khác. Tín đồ cuồng tín bảo vệ thầy tu giả. Có những người nghĩ mình đang bảo vệ đạo, bảo vệ bậc giác ngộ, khi bên vực cho những kẻ mượn danh Phật để lừa đảo. Họ tung tiền, họ tôn sùng, họ sẵn sàng cãi cha mẹ, chống chính quyền vì tưởng như vậy là từ bi, là phước đức. Nhưng họ đâu biết, từ bi mù quáng là nguồn gốc của loạn động xã hội. Vì sao lòng tốt dễ trở thành độc hại? Vì chúng ta không học cách giúp đúng cách. Từ nhỏ, chúng ta được dạy rằng phải thương người, phải giúp đỡ, nhưng ít ai dạy chúng ta cách giúp thế nào cho đúng. Vậy nên khi gặp khổ đau của người khác, ta phản ứng theo cảm xúc chứ không theo trí tuệ. Vì bản ngã muốn được công nhận là người tốt. Có một điều tinh vi mà ít người nhận ra, có người giúp người khác không phải vì người kia,
mà là vì muốn thấy mình tốt. Muốn được ca ngợi. Muốn người khác biết ơn. Đây không phải từ bi, mà là bản ngã được tô son trép phấn bằng hình ảnh lòng tốt. Vì chúng ta sợ mất mặt nếu từ chối. Có người không dám từ chối, không dám nói không, vì sợ bị đánh giá là vô cảm. Nhưng lòng tốt thật sự phải có bản lĩnh để từ chối những điều sai, chứ không phải ai nói gì cũng gật. Vì ta thiếu tỉnh thức và quan sát. Từ bi thật sự cần sự tỉnh táo. Nhưng lòng tốt độc hại thường xuất phát từ tâm lý hấp tấp, thương người quá nhanh mà không nhìn sâu. Lòng tốt độc hại gây ra những hệ lụy gì? Làm người khác ỷ lại, lười biếng, thiếu trách nhiệm. Làm chính mình tổn thương, mất niềm tin, mệt mỏi. Làm xã hội nhiễu loạn, kẻ xấu được che chắn, người tốt bị lừa. Làm lệch lạc hình ảnh của lòng từ bi trong cộng đồng. Và đáng buồn hơn, khi lòng tốt bị lợi dụng quá nhiều, thì chính người từng có lòng tốt sẽ trở nên cay đắng, mất niềm tin, và đóng lại trái tim của mình. Họ trở thành người từng tốt, nhưng giờ đã biết sợ. Lòng tốt cần có biên giới. Một cái cây, dù tốt đến đâu, cũng phải có rễ, có thân vững chắc, có lớp vỏ bảo vệ. Lòng tốt cũng vậy, phải có giới hạn, có nguyên tắc, có trí tuệ, và có bản lĩnh từ chối. Từ bi thật sự là giúp người đi đúng đường, chứ không phải ôm người vào lòng rồi lạc lối cùng nhau. Và đó là lý do vì sao, khi bước vào thế giới tâm linh, một môi trường tưởng như thuần khiết, thì từ bi giả lại càng nguy hiểm hơn. Bởi trong môi trường ấy, lòng tốt rất dễ bị thần thánh hóa, và cũng rất dễ bị lợi dụng bởi những kẻ khoác áo đạo đức. Phần tiếp theo chúng ta sẽ nói đến từ bi giả trong tôn giáo, mặt trái nguy hiểm. Thưa quý vị, tôn giáo, đặc biệt là Phật giáo, vốn là chốn thiêng liêng nuôi dưỡng tâm hồn, giúp con người thoát khỏi khổ đau bằng con đường chánh niệm, từ bi và trí tuệ. Tuy nhiên, cũng chính vì chữ từ bi quá cao quý, quá đẹp đẽ, quá dễ được tôn vinh nên nó lại trở thành miếng mồi ngon cho những kẻ lợi dụng. Từ bi giả trong đời thường đã là một vấn đề lớn, nhưng từ bi giả trong môi trường tôn giáo thì hậu quả còn nặng nề hơn gấp nhiều lần. Vì sao? Vì khi lòng tốt bị lợi dụng trong xã hội, hậu quả có thể là một vài tổn thất cá nhân. Nhưng khi lòng tốt bị lợi dụng dưới danh nghĩa đạo Phật, dưới chiếc áo tu sĩ, dưới lời giảng yêu thương, tha thứ, cứu giúp, thì nó có thể phá hỏng cả niềm tin, cả tôn giáo, cả lương tri cộng đồng. Chiếc áo không làm nên thầy tu, nhưng chiếc áo có thể lừa rất nhiều người. Có lẽ quý vị từng nghe câu này, chiếc áo không làm nên thầy tu. Nhưng ngược lại, chiếc áo lại có thể làm rất nhiều người lầm tưởng đó là một thầy tu. Và từ đó, bao nhiêu lòng tin, tiền bạc, tình cảm, danh dự được trao đi vô điều kiện, vì người ta nghĩ rằng, đây là người của đạo, chắc chắn là tốt. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà nhiều người chưa từng thọ giới, chưa từng tu tập chính thức, không hề thuộc giáo hội Phật giáo, nhưng lại khoác lên mình chiếc áo nâu sòng, tự xưng là thầy, là giác ngộ, là sư phụ, rồi rao giảng khắp nơi. Và nguy hiểm hơn, họ rất giỏi lợi dụng lòng từ bi và sự bao dung của những tín đồ nhẹ dạ, để làm những việc trái đạo lý, thậm chí trái pháp luật. Từ bi giả trong tôn giáo biểu hiện thế nào? Che giấu tội lỗi dưới danh nghĩa tha thứ và bao dung. Có những người tu hành bị phát hiện sai phạm, gian dâm, lừa tiền, mượn danh Phật để quyên góp rồi bỏ túi riêng. Nhưng thay vì xử lý nghiêm minh, một số tín đồ lại bênh vực, thầy cũng là người, ai mà không phạm sai lầm. Hãy tha thứ. Phật dạy từ bi mà. Nhưng quý vị nghĩ xem, nếu ai cũng phạm sai rồi bảo người khác phải từ bi tha thứ, thì còn ai giữ gìn giới luật? Còn ai sống đúng đạo? Tôn sùng cá nhân thay vì tu học giáo pháp. Có những nơi, người ta không còn học Phật để khai tâm, mà học để sùng bái một người nào đó. Lời của sư phụ ấy là tuyệt đối, dù trái đạo lý, trái luật pháp, cũng không ai dám phản đối. Vì họ cho rằng từ bi là kính thầy tuyệt đối. Đây không phải từ bi. Đây là sự mù quáng được tô son bằng chữ kính trọng. Dùng từ bi để gây áp lực tâm lý. Có những kẻ mượn lời Phật để dằn vặt người khác. Ai không làm theo là vô tâm, là ác khẩu, là không biết thương người. Họ biến từ bi thành một cái roi vô hình, đánh vào tâm hổ thẹn của người khác để dễ bề thao túng. Đây là từ bi giả, nhưng rất thâm độc vì nó không đánh bằng tay, mà đánh bằng lời dạy của Phật, khiến người ta không dám phản kháng. Đổi trắng thay đen bằng chiêu bài tâm lượng rộng lớn. Khi có người trong nhóm làm sai, thay vì dừng lại và sửa chữa, họ lại nói, người ngoài không hiểu đâu, tâm lượng của thầy rất rộng, thầy đang hóa độ người đó.
Nghe thì có vẻ thâm sâu, nhưng sự thật là dùng từ ngữ đạo lý để che giấu hành vi thế tục, thậm chí sai trái. Hậu quả của từ bi giả trong tôn giáo là gì? Làm tổn thương những người chân tu chân học. Khi lòng tin của công chúng bị bào mòn vì những kẻ giả tu, thì những vị chân tu bị vạ lây. Xã hội nhìn ai mặc áo tu cũng nghi ngờ, dè chừng. Đó là nỗi đau lớn. Làm Phật Pháp bị hiểu sai, bị biến tướng thành mê tín và u mê. Từ bi không còn là trí tuệ thương người, mà trở thành cảm xúc dễ dụ dỗ. Phật Pháp bị hiểu thành cứ hiền là được, cứ tha thứ là tốt, cứ giúp là có phước, trong khi bản chất Phật Pháp là tỉnh thức, trí tuệ và vô ngã. Tạo ra thế hệ tín đồ mù quáng, lệ thuộc. Thay vì học cách tự soi sáng tâm mình, người ta đi tìm phước báu bằng cách tôn sùng cá nhân, làm theo lời thầy mù quáng, hy sinh cả lý trí và lương tri. Vì sao người ta dễ bị dẫn dụ bởi từ bi giả trong tôn giáo? Vì khát khao được yêu thương, được chở che. Vì thiếu hiểu biết về Phật Pháp chính thống. Vì nhầm lẫn giữa sự im lặng và chánh niệm. Vì tin rằng chịu thiệt là có phước, mà không phân biệt thiệt đúng hay thiệt ngu. Lời cảnh tỉnh từ Đức Phật. Đức Phật chưa từng dạy chúng ta sùng bái cá nhân. Ngài dạy: đừng tin điều gì chỉ vì nghe người ta nói. Đừng tin điều gì chỉ vì có trong kinh điển. Hãy tin khi chính mình trải nghiệm và thấy điều đó đúng, lợi lạc. Từ bi chân thật là dũng khí để nói đúng, làm đúng và giúp người khác sống đúng. Không phải là im lặng trước điều sai chỉ vì ngại mất lòng. Không phải là tha thứ mãi mãi cho cái ác chỉ vì nghĩ rằng ai cũng có thể thay đổi. Từ bi giả trong tôn giáo nếu không nhận ra, không dám đối mặt thì sẽ trở thành con virus tinh vi nhất, nguy hiểm nhất. Nó phá đạo từ bên trong, không cần dao gậy, không cần bán bổ, chỉ cần một ít nước mắt, vài lời mềm mỏng, một vài tín đồ cuồng tín và một cộng đồng không biết phân biệt đúng sai. Chúng ta phải học cách tỉnh thức, từ bi nhưng không mù quáng, bao dung nhưng không bị dắt mũi, kính trọng nhưng không thần thánh hóa. Ở phần tiếp theo, ta sẽ đi sâu hơn vào gốc rễ, vì sao người tốt lại dễ bị lợi dụng? Một câu hỏi vừa đau, vừa thú vị. Thưa quý vị, từ đầu buổi đến giờ, chúng ta đã nói nhiều về lòng tốt, về từ bi thật và giả, về những biểu hiện của lòng tốt bị biến chất, và cả sự nguy hiểm khi nó xảy ra trong môi trường tôn giáo. Và có lẽ quý vị cũng đang tự hỏi, vì sao người tốt lại thường là người bị lợi dụng nhiều nhất? Nghe thì nghịch lý, nhưng thực tế là vậy. Có rất nhiều người sống tử tế, luôn biết nghĩ cho người khác, luôn đặt người khác lên trước, lại là những người bị tổn thương nhiều nhất. Họ bị lừa, bị phản bội, bị xem thường, bị lạm dụng lòng tin. Tại sao? Phải chăng xã hội này không công bằng? Hay người tốt là người ngốc? Không, thưa quý vị, người tốt không ngốc. Nhưng có những tâm lý bên trong khiến người tốt dễ trở thành miếng mồi cho những kẻ biết cách thao túng. Hôm nay, chúng ta cùng mổ xẻ một chút nhé. Nhẹ nhàng thôi, không phán xét ai cả, chỉ là để hiểu mình hơn. Người tốt thường sợ làm người khác tổn thương. Nhiều người có lòng từ bi thường mang một tâm lý rất dễ thấy, sợ làm người khác buồn, sợ từ chối khiến người khác đau, sợ nói không làm mất lòng. Họ cảm thấy có lỗi nếu phải phũ phàng, nếu phải nói sự thật, nếu không chìa tay ra giúp. Nhưng chính cái sợ ấy khiến họ bất lực trước sự lạm dụng. Người ta xin tiền họ đưa. Người ta nói khổ họ giúp. Người ta sai họ bao che. Người ta nói xấu họ im lặng. Không phải vì họ không thấy điều sai, mà vì họ không nỡ đối mặt, không muốn làm người khác đau. Và như thế, họ trở thành miếng bánh mềm, ai đói thì cắn một miếng. Người tốt thường có lòng tự trọng cao, nên dễ bị tổn thương. Một người có lòng tốt thật sự thường rất quan tâm đến giá trị đạo đức của mình. Họ sống vì nguyên tắc, vì nhân phẩm, vì lẽ phải. Nhưng chính điều đó đôi khi lại khiến họ trở nên yếu thế trước người xấu. Vì khi bị vu oan, họ chọn im lặng. Khi bị xúc phạm, họ nhẫn nhịn. Khi bị lợi dụng, họ đau, nhưng lại không muốn đánh trả vì nghĩ rằng mình không nên giống họ. Cao thượng là điều tốt. Nhưng nếu cao thượng đến mức cho phép kẻ xấu bước lên đầu mình mà không phản kháng, thì đó không còn là từ bi, mà là bất lực trong lớp áo đạo đức. Người tốt hay nghĩ ai cũng giống mình. Đây là một trong những ảo tưởng phổ biến nhất, tôi sống thật lòng, nên tôi tin người khác cũng sống thật lòng. Và từ đó, người tốt trao đi quá nhiều. Trao niềm tin. Trao bí mật. Trao thời gian, tiền bạc.
trao cơ hội, trao cả trái tim. Cho đến khi một ngày họ nhận ra, người kia không giống mình. Người kia nhận lấy, sử dụng, vắt kiệt, rồi vứt bỏ một cách lạnh lùng. Nhưng lỗi không hoàn toàn ở người kia. Một phần lỗi nằm ở chỗ, người tốt không học cách quan sát tâm người. Họ chỉ nhìn qua con mắt của lòng mình, chứ không soi bằng trí tuệ. Người tốt thường muốn mọi thứ yên ổn. Có người sống tử tế vì họ ghét xung đột. Họ làm người khác vui để giữ hòa khí. Họ nhịn để giữ hòa bình. Họ không đối đầu để giữ mặt mũi cho người khác. Và thế là, họ im lặng trước bất công. Im lặng trước lời xúc phạm. Im lặng khi bị lừa gạt. Im lặng khi người khác lợi dụng lòng tốt của họ lần thứ 10. Vì họ nghĩ, nếu mình nói ra, sẽ ồn ào. Thôi thì nhịn cho xong chuyện. Nhưng quý vị ơi, im lặng không phải lúc nào cũng là từ bi. Nhiều khi, im lặng là sự đồng lõa vô tình, là cách tiếp tay cho cái xấu lớn lên. Người tốt dễ bị điều khiển bằng cảm xúc tội lỗi. Đây là chiêu trò kinh điển của những kẻ thao túng người tốt. Anh mà không giúp thì tôi chết đó. Chị không thương tôi nữa sao? Tôi tưởng chị có lòng tốt chứ. Thầy là người tu, sao nỡ từ chối? Chỉ vài câu nói như vậy là người tốt thấy mình có lỗi, thấy mình vô tâm, thấy mình cần phải bù đắp. Và thế là họ trao ra thêm, dù trong lòng đã mệt, đã đau, đã nghi ngờ. Cảm giác tội lỗi nếu không tỉnh táo sẽ trở thành cái thòng lọng mà người tốt tự đeo lên cổ mình. Người tốt không được dạy cách bảo vệ chính mình. Chúng ta thường dạy con cái phải biết thương người, giúp người, sống tử tế. Nhưng chúng ta lại quên dạy chúng cách nói không, cách đặt ranh giới, cách nhìn người và cách giữ an toàn cho chính mình. Vì vậy, lớn lên, nhiều người có lòng tốt nhưng không có kỹ năng sinh tồn về tâm lý. Họ cứ cho đi, cứ thương, cứ giúp và rồi bị chà đạp. Lòng tốt mà không có hàng rào bảo vệ thì sẽ bị giẫm nát. Thưa quý vị, làm người tốt là điều đáng quý. Nhưng tốt không có nghĩa là phải chịu đựng mãi, không có nghĩa là phải im lặng trước cái sai, không có nghĩa là phải hy sinh hết lần này đến lần khác để đổi lấy sự công nhận từ ai đó. Làm người tốt, phải học cách tự bảo vệ mình bằng trí tuệ. Phải học cách từ chối mà không thấy có lỗi. Phải học cách giúp đúng cách, đúng người, đúng lúc. Và quan trọng hơn cả, biết đặt ranh giới để giữ gìn tâm hồn mình không bị bào mòn. Từ bi không phải là để cho người khác trèo lên đầu mình ngồi. Từ bi là giúp người khác đứng lên, nhưng không đánh mất chính mình. Và để làm được điều đó, ta phải học điều mà Đức Phật đã nhấn mạnh, từ bi luôn phải đi cùng với trí tuệ. Thưa quý vị, chúng ta đã cùng nhau đi qua một chặng khá dài, nói về lòng tốt, về từ bi thật và giả, về lý do vì sao người tốt dễ bị lợi dụng. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở việc phân tích và than thở thì chưa đủ. Điều quan trọng nhất là làm sao để ta vẫn sống tử tế, vẫn giữ được lòng từ bi, mà không bị lạm dụng, không bị bào mòn, không bị biến thành công cụ cho người khác thao túng. Câu trả lời nằm ở đây, trong một cặp đôi thiêng liêng của nhà Phật. Từ bi và trí tuệ. Đức Phật chưa bao giờ dạy chúng ta chỉ nên có lòng tốt. Ngài luôn dạy rằng từ bi mà không trí tuệ thì không đủ. Từ bi phải song hành với trí tuệ thì mới là từ bi chân thật. Nếu chỉ có từ mà thiếu tuệ, ta dễ rơi vào cái gọi là lòng tốt độc hại. Lòng tốt không có trí tuệ là lòng tốt mù. Có một câu chuyện xưa kể rằng, một người đàn ông thấy con bướm đang giãy giụa trong cái kén. Ông thương quá, bèn lấy kéo cắt cái kén ra, giúp con bướm thoát nhanh chóng. Nhưng sau đó, con bướm ấy không bao giờ bay được, vì đôi cánh nó yếu, không đủ mạnh, do không trải qua quá trình vùng vẫy tự nhiên. Người đàn ông đã làm điều tốt, nhưng là lòng tốt không có hiểu biết, không có trí tuệ và hậu quả là làm hại chính đối tượng mình muốn giúp. Trong đời sống cũng vậy. Nếu ta giúp ai đó chỉ vì thấy họ khổ, mà không hiểu nguyên nhân cái khổ, không biết họ có thực sự muốn thay đổi không, hoặc họ có đang lợi dụng mình không, thì cái giúp ấy có khi là đang gieo thêm nghiệp cho họ. Đức Phật dạy về từ bi với sự tỉnh thức, không phải cảm tính. Trong Kinh Tạng, Đức Phật nhấn mạnh rằng tâm từ không có dính mắc. Điều đó có nghĩa là khi ta giúp ai đó, ta không kỳ vọng được ghi ơn, không cần biết người ta có đáp lại hay không. Nhưng mặt khác, Đức Phật cũng không dạy chúng ta trở thành kẻ dễ bị lợi dụng. Ngài dạy chúng ta thực hành từ bi với tâm chánh niệm, nghĩa là biết rõ ta đang giúp ai, vì sao ta giúp, và giới hạn nào là đủ. Khi thấy người khác khổ, ta khởi tâm từ,
nhưng cũng quan sát xem liệu sự giúp đỡ ấy có thực sự mang lại lợi ích lâu dài, hay chỉ là chữa cháy nhất thời và kéo dài khổ đau. Đức Phật chưa từng khuyến khích giúp bằng mọi giá, hay nhẫn nhịn vô điều kiện, mà luôn dạy về trí tuệ phân biệt thiện, bất thiện, chân, vọng, tà, chánh. Từ bi có trí tuệ sẽ không để bị thao túng. Hãy hình dung một vị thầy tu đang sống trong rừng. Có một người thường xuyên đến cầu pháp, nhưng thực chất là mang ý đồ trộm cắp. Nếu vị thầy vì lòng tốt mà vẫn tiếp tục tiếp đón, không cảnh giác, không có ranh giới, thì chẳng những bị lừa, mà còn tạo điều kiện cho kẻ xấu làm điều ác. Nhưng nếu vị thầy nhận ra bản chất thật, vẫn giữ lòng từ, nhưng dùng trí tuệ để không bị lợi dụng, thậm chí từ chối một cách từ tốn, hoặc thẳng thắn cảnh tỉnh người kia, thì đó mới là từ bi chân thật. Từ bi không phải là nhu nhược, càng không phải là đồng lõa với cái sai. Từ bi có trí tuệ sẽ biết đâu là lúc nên giúp, đâu là lúc nên dừng, đâu là lúc nên nói thẳng, đâu là lúc nên lặng im. Từ bi phải biết đặt ra ranh giới. Một người bạn tốt không phải là người luôn chiều theo bạn, mà là người biết nói không khi cần thiết. Một người thầy chân thật không phải là người luôn nhẹ nhàng xoa dịu, mà là người biết chỉ ra chỗ sai, dù điều đó khiến học trò đau lòng. Từ bi chân thật là như vậy, biết giới hạn, biết ranh giới, biết nói lời từ chối bằng trí tuệ mà không tổn thương người khác. Giúp không đúng người, không đúng lúc, không phải từ bi mà là tai hại. Im lặng khi cần lên tiếng, không phải bao dung mà là dung dưỡng cái xấu. Tha thứ vô điều kiện cho kẻ ác, không phải rộng lượng mà là đồng lõa. Đức Phật, tấm gương từ bi có trí tuệ. Chúng ta hãy nhìn lại chính cuộc đời Đức Phật. Khi Đề Bà Đạt Đa, em họ của Phật, mưu hại Ngài nhiều lần, từ đẩy đá mưu sát, thả voi điên tấn công, đến chia rẽ tăng đoàn, Đức Phật không trả thù, nhưng cũng không tiếp tục để Đề Bà Đạt Đa làm loạn. Ngài giữ tâm từ, nhưng rạch ròi, quyết đoán, và nghiêm minh. Đó là từ bi có trí tuệ. Hay khi một phụ nữ mất con, mang xác con đến nhờ Phật cứu sống. Ngài không từ chối ngay, mà bảo bà ấy đi tìm một hạt cải từ nhà nào chưa từng có người chết. Kết quả, bà không tìm được. Từ đó, bà hiểu ra vô thường và giác ngộ. Phật không chỉ từ bi bằng hành động, mà còn dùng trí tuệ để mở con đường giải thoát. Đó mới là giúp người thật sự. Thưa quý vị, lòng tốt rất quý. Nhưng nếu lòng tốt thiếu trí tuệ, nó sẽ trở thành mù quáng. Và điều mù quáng nhất chính là khi ta tưởng mình đang làm điều tốt, nhưng thực ra đang tiếp tay cho cái xấu. Chỉ khi nào từ bi đi cùng trí tuệ, thì lúc đó lòng tốt mới thật sự có giá trị. Chỉ khi nào giúp người bằng chánh kiến, chánh niệm, thì mới đúng với tinh thần Phật dạy. Làm người tốt không khó. Nhưng làm người vừa tốt vừa tỉnh táo, vừa từ bi vừa vững vàng, mới là điều cần rèn luyện cả đời. Và nếu quý vị hỏi, vậy ranh giới nào là đủ? Làm sao để biết khi nào nên giúp, khi nào nên dừng? Thì đó chính là điều chúng ta sẽ cùng nhau đào sâu tiếp. Biết giúp đúng cách, biết từ chối đúng lúc, ranh giới của lòng tốt chân thật. Thưa quý vị thân mến, một câu hỏi rất thường gặp là, tôi không muốn trở thành người vô cảm, nhưng nếu tôi cứ giúp hoài, cứ thương hoài, tôi sẽ bị lợi dụng. Vậy đâu là giới hạn giữa lòng tốt và sự dại khờ? Câu hỏi đó rất đáng quý, vì nó chứng tỏ quý vị đang tỉnh thức. Không ai trong chúng ta sinh ra là để khép lòng lại, cũng không ai sinh ra là để bị giẫm đạp. Mỗi người trong chúng ta đều xứng đáng được sống trong tình thương, nhưng là tình thương có ranh giới rõ ràng, không bị thao túng. Vậy thì hôm nay, ta hãy cùng nhau đặt lại một câu hỏi lớn. Khi nào nên giúp? Khi nào nên từ chối? Giúp thế nào cho đúng cách? Từ chối ra sao cho không tạo nghiệp? Một, giúp người không phải lúc nào cũng là điều tốt. Nghe thì có vẻ ngược với lẽ thường. Nhưng đúng vậy quý vị ạ. Có những lúc, giúp người chính là đang làm hại người. Giống như người mẹ cứ chiều chuộng đứa con hư, nó sai mà vẫn bênh, nó nghịch mà vẫn cưng, thì cuối cùng, lòng tốt ấy sẽ giết chết tương lai của đứa trẻ. Giúp người không đúng lúc, không đúng cách, đôi khi chính là làm hư họ. Bạn giúp một người đang nghiện bằng cách cho tiền. Họ lấy tiền đó đi mua ma túy. Bạn giúp một người lười biếng bằng cách làm thay họ. Họ mất luôn động lực tự vươn lên. Đức Phật có dạy, muốn giúp người, phải xét đủ 5 yếu tố. Người ấy có xứng đáng được giúp không? Việc giúp đó có làm hại ai khác không? Sự giúp đỡ đó có thực sự giải quyết được vấn đề không? Bản thân ta có đủ khả năng, sức lực, trí tuệ để giúp không? Việc giúp đỡ ấy có xuất phát từ tâm trong sạch hay chỉ là cảm xúc nhất thời?
Nếu một trong 5 điều trên bị sai lệch, thì giúp người trở thành hại người. 2. Từ chối cũng là một dạng từ bi. Có nhiều người nghĩ, từ chối là ích kỷ. Nhưng không quý vị à, từ chối khi cần thiết chính là một cách yêu thương đúng đắn. Bạn không thể nào đổ nước từ một cái ly đã cạn. Bạn không thể giúp người khác khi chính mình đang rối loạn, kiệt sức, bị tổn thương. Giúp người mà đánh mất chính mình, đó là hy sinh mù quáng, không phải từ bi. Và khi bạn dám từ chối một cách chánh niệm, nghĩa là bạn đang giữ gìn sức khỏe tinh thần và thể chất của mình. Không tiếp tay cho thói quen xấu của người khác. Dạy cho người đó bài học về tự lực, tự cường. Tránh để họ phụ thuộc vào bạn mãi mãi. Từ chối không đồng nghĩa với ác. Từ chối đúng lúc chính là giúp người kia trưởng thành. 3. Học cách nói không mà không tổn thương ai. Từ chối không có nghĩa là lạnh lùng. Có một nghệ thuật từ chối mà vẫn giữ được sự từ ái. Thay vì nói, tôi không giúp đâu, tôi mệt rồi. Hãy thử nói, tôi rất hiểu hoàn cảnh của bạn. Nhưng hiện tại tôi không đủ khả năng để giúp. Mong bạn thông cảm. Thay vì né tránh, hoặc khó chịu, bạn có thể gặp họ, lắng nghe thật chân thành, rồi chia sẻ. Lòng tôi rất muốn giúp, nhưng tôi sợ rằng sự giúp đỡ lúc này có thể khiến bạn lệ thuộc vào tôi. Tôi tin bạn có đủ sức để vượt qua. Cái quan trọng không phải là ta nói không, mà là ta nói không bằng thái độ nào. Từ chối một cách có lòng, đó là trí tuệ trong hành động. Giúp người một cách mù quáng, đó là lòng tốt bị thao túng. 4. Không phải ai cũng xứng đáng nhận lòng tốt của bạn. Một câu nói thẳng thắn nhưng rất thực tế. Lòng tốt phải trao đúng người. Bạn không thể cứu một người không muốn được cứu. Bạn không thể giúp một người chỉ biết nhận mà không biết ơn. Bạn không thể đi bên một người chỉ biết lợi dụng mà không bao giờ thay đổi. Trong nhà Phật, có một từ rất hay, xả ly. Nghĩa là, khi bạn thấy ai đó không có duyên để tiếp nhận lòng tốt của bạn, thì hãy buông xả. Không giận, không trách, không khinh, chỉ là không tiếp tục cho đi nữa. Bạn vẫn giữ lòng từ, nhưng bạn biết giữ lại năng lượng cho những điều xứng đáng hơn. 5. Hãy nhớ, bạn không có nghĩa vụ phải làm cứu tinh của ai cả. Nhiều người mang trong mình mặc cảm phải cứu người, phải gánh vác, phải hy sinh. Nhưng thưa quý vị, đó không phải là tinh thần của Phật Pháp. Phật chưa từng dạy ta phải cứu ai cả, Ngài dạy rằng hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Bạn có thể soi đường, gợi ý, truyền cảm hứng, nhưng không thể đi dùng ai, không thể chịu nghiệp dùng ai, càng không thể sống thay ai cả. Bạn không có nghĩa vụ phải giúp tất cả mọi người. Bạn chỉ cần sống đúng với tâm từ, và giúp khi đủ duyên, đúng người, đúng lúc. Vậy đó, thưa quý vị, lòng tốt không phải là thứ ai cũng có quyền đòi hỏi ở ta. Nó là món quà ta trao đi khi thấy đúng thời, đúng lúc, đúng người. Từ chối cũng không phải là điều đáng xấu hổ, mà là một hành động của lòng từ bi có trí tuệ. Bạn vẫn có thể sống tử tế, yêu thương, bao dung, mà không để ai làm tổn thương bạn. Bạn vẫn có thể giúp người, mà không biến mình thành người bị lợi dụng. Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng đi vào một chủ đề đặc biệt hơn. Khi tôn giáo bị lợi dụng, từ bi trở thành vỏ bọc cho cái ác, một sự thật đang xảy ra trong xã hội ngày nay. Thưa quý vị, có một câu nói rất thấm thía. Tôn giáo là thuốc cho tâm hồn, nhưng khi bị lạm dụng, nó có thể trở thành thuốc độc nguy hiểm nhất. Và khi từ bi, một giá trị thiêng liêng của đạo Phật, bị mang ra làm công cụ che giấu cho mưu đồ trục lợi, lừa đảo, tội ác, thì điều đó không chỉ gây tổn thương cho những người nhẹ dạ cả tin, mà còn làm hoen ố hình ảnh Phật Pháp chân chánh. Hôm nay, chúng ta cần nói thẳng, nói rõ, để không còn ngộ nhận giữa tôn giáo và trò lừa tôn giáo, giữa từ bi thật sự và lòng tốt bị lợi dụng để điều khiển con người. Một kẻ xấu đội lốt thầy tu, trò cũ nhưng nạn mới. Chúng ta đã không còn xa lạ với hình ảnh. Một người khoác áo nhà tu, tụng kinh, lạy Phật, giảng đạo, nhận tiền công đức, tổ chức lễ lạc, làm từ thiện rầm rộ. Nhìn bên ngoài thì rất đạo mạo nhưng ẩn bên trong là cả một hệ thống trục lợi tinh vi. Họ lợi dụng hình ảnh người tu để kêu gọi quyên góp tiền bạc, vàng mã, công đức xây chùa nhưng không có chùa thật, hoặc chùa chỉ là bình phong. Tổ chức trị bệnh bằng tâm linh, gỡ nghiệp, giải hạn để lôi kéo người nhẹ dạ và thu tiền theo từng gói giải nghiệp. Tuyệt đối hóa quyền lực của bản thân, nói rằng chỉ họ mới là người được Phật chọn, ai chống đối là tà ma ngoại đạo.
lợi dụng lòng tin để chiếm đoạt tài sản, thậm chí cả thân thể của những người mê muội. Bạn thấy đấy, họ mượn đạo tạo đời. Và họ thành công được là vì nhiều người trong chúng ta đã không biết phân biệt từ bi thật và từ bi giả. Hay những người trợ duyên mù quáng, lòng tốt biến thành tiếp tay cho ác. Nguy hiểm hơn nữa là nhiều người vốn thiện lành, vốn từ bi, vốn tin Phật, lại trở thành tay sai vô tình cho cái xấu. Chỉ vì họ nghĩ rằng ai mặc áo nâu, cạo đầu, niệm Phật là người đáng tin. Nghĩ rằng cứ bố thí, cúng dường thì sẽ có phước. Nghĩ rằng phản biện, chất vấn là tạo khẩu nghiệp, nên im lặng, không dám lên tiếng. Nghĩ rằng nếu ai đó làm sai, thì Phật sẽ xử, mình không cần làm gì cả. Nghĩ rằng dù thấy sai, vẫn nên bao dung, tha thứ, giữ hòa khí. Và rồi, họ trở thành lớp vỏ bảo vệ cho kẻ gian ác, nhân danh lòng tốt và từ bi. Từ bi chân thật không bao giờ mù quáng. Từ bi phải đi đôi với trí tuệ. Bao dung không có nghĩa là dung dưỡng. Nhẫn nhịn không có nghĩa là nhu nhược. Tin Phật không có nghĩa là tin người mạo danh Phật. 3. Phật giáo chân chánh không bao giờ chấp nhận tà đạo, ngụy tăng, giả tu. Thưa quý vị, chúng ta phải khẳng định một điều. Phật giáo chân chánh là ánh sáng, không bao giờ chấp nhận bóng tối. Những ai nhân danh Phật giáo để trục lợi, tuyên truyền mê tín dị đoan, phá hoại sự trong sáng của tôn giáo, họ không phải là đệ tử Phật. Họ là kẻ đội lốt, là tà sư, là giả tu, là kẻ phá đạo. Và quý vị đừng sợ khi vạch trần họ. Phật chưa bao giờ dạy chúng ta phải bảo vệ cái sai nhân danh hòa bình. Phật dạy phải thấy rõ, biết rõ, nói đúng, hành đúng. Khi có ai đó giả danh tu sĩ để gạt gẫm, lợi dụng, gây rối, chúng ta có bổn phận lên tiếng. Im lặng không còn là từ bi, im lặng là đồng lõa. Giúp họ che giấu không còn là lòng tốt, mà là hành động giao nghiệp. 4. Đừng để lòng tốt bị lạm dụng thêm lần nào nữa. Bạn có thể thương một người nhưng đừng để họ biến tình thương ấy thành vũ khí thao túng bạn. Bạn có thể giúp một nhóm người nhưng đừng để họ lợi dụng sự giúp đỡ đó để tiếp tục lừa đảo người khác. Một khi chúng ta đã biết rõ đâu là thật, đâu là giả, thì chúng ta phải hành động theo lẽ phải. Từ bi không thể là cái cớ để che tội. Lòng tốt không thể là vỏ bọc cho tà ác. 5. Cách nhận diện từ bi thật và từ bi giả trong môi trường tôn giáo. Từ bi chân thật dẫn đến sự giải thoát, an lạc, trí tuệ. Không ràng buộc, không điều kiện, không đòi hỏi. Không ép buộc đóng tiền, cúng dường, quy y bắt buộc. Có đạo hạnh, có giới luật, có sự kiểm soát từ giáo hội. Lời nói đi đôi với hành vi, minh bạch trong mọi việc. Từ bi giả kêu gọi đóng tiền, tạo cảm giác nếu không cúng sẽ gặp họa. Ràng buộc tâm lý, phải theo tôi mới được cứu. Dọa nạt tâm linh, nếu phản tôi là bị quả báo. Đánh vào nỗi sợ, sự cô đơn, bệnh tật, cái chết. Không thuộc giáo hội Phật giáo, tự xưng, tự phong. Hãy nhận diện rõ, đừng nhắm mắt tin. Hãy hỏi, hãy xem, hãy đối chiếu với giới luật và giáo lý của Đức Phật. Kính thưa quý vị, tôn giáo không có lỗi. Phật Pháp không có lỗi. Lỗi là do một số người đã lợi dụng áo tu, lợi dụng danh nghĩa từ bi để lừa gạt, thao túng, chiếm đoạt. Chúng ta cần trả lại sự trong sáng cho lòng từ bi. Cần minh bạch giữa lòng tốt thật và lòng tốt giả. Cần phân biệt giữa thầy thật và tà sư. Cần bảo vệ những giá trị Phật giáo đúng nghĩa khỏi sự tha hóa của xã hội. Tôi sẽ nói tiếp về chủ đề liên quan. Sự tỉnh thức làm sao để không rơi vào chiếc bẫy của lòng tốt bị thao túng. Thưa quý vị, chúng ta đã nói rất nhiều về từ bi giả, về lòng tốt bị lạm dụng. Nhưng giờ là lúc chúng ta phải học cách tỉnh thức để không tiếp tục trở thành nạn nhân, hay tệ hơn, trở thành công cụ cho những thế lực lợi dụng sự tốt bụng của mình. Tỉnh thức không phải là hoài nghi tất cả. Tỉnh thức không phải là khép lại lòng tin. Tỉnh thức là biết mở lòng một cách có trí tuệ, là nhìn đời bằng cả trái tim lẫn cái đầu. Một câu hỏi đầu tiên, tốt để làm gì? Và tốt đến mức nào là đủ? Hãy dừng lại và tự hỏi. Tôi đang giúp ai? Tôi giúp họ vì họ thật sự cần? Hay vì tôi sợ bị mang tiếng? Tôi đang cho đi lòng tốt, hay đang bị lợi dụng mà không biết? Tôi có đang bỏ qua điều sai trái vì nghĩ tốt bụng là tha thứ tất cả? Tốt như vậy, có thật sự là điều người kia cần hay là thứ họ đang lợi dụng?
Chúng ta cần làm chủ lòng tốt của mình, chứ không để lòng tốt điều khiển mình. 2. Học cách nói không, đó cũng là từ bi. Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng từ chối đúng lúc cũng là một cách từ bi. Khi một người quen hỏi vay tiền mà bạn biết rõ họ sẽ không trả, hoặc sẽ dùng vào việc xấu, từ chối không giúp chính là cứu họ khỏi giao nghiệp thêm. Khi bạn thấy ai đó nhân danh từ thiện, tâm linh để kêu gọi cúng dường mà không minh bạch, việc bạn nói không và giữ im lặng là đồng lõa. Nhưng việc bạn nói không và cảnh báo người khác, đó là từ bi lớn. Từ bi không phải là dễ dãi. Từ bi không phải là dung túng. Từ bi không phải là nhắm mắt cho qua. Từ bi phải có ranh giới. 3. Tập quan sát kỹ hơn, nghe sâu hơn, và kiểm chứng rõ hơn. Chúng ta thường dễ bị hiệu ứng ban đầu làm mờ lý trí. Thấy ai đó ăn nói nhẹ nhàng, mặc áo tu, hay thường nhắc đến thiện lành, đạo đức là ta tin. Nhưng lòng tốt thật sự cần thời gian để xác minh. Hãy tập thói quen. Nghe trọn câu chuyện, nhưng đừng vội phán đoán. Đọc kỹ thông tin, kiểm tra nguồn gốc, đối chiếu các bên. Xem hành vi, chứ đừng chỉ nghe lời nói. Hỏi chính mình, hành động này có giúp ích thật sự không? Hay đang che đậy điều gì? Chú ý những dấu hiệu bất thường, mập mờ tài chính, không minh bạch lý lịch, sử dụng nỗi sợ để ép buộc. Đừng vì người đó mang danh thầy, sư, tu sĩ, đạo sĩ, hay từ thiện gia mà tin ngay. Phật dạy, chớ vội tin điều gì chỉ vì nghe nói, chỉ vì truyền thống, chỉ vì tôn kính người nói. Hãy suy xét, quan sát, trải nghiệm. 4. Tỉnh thức là có trách nhiệm với lòng tốt của chính mình. Bạn có từng giúp một người rồi sau đó phát hiện ra mình đang tiếp tay cho họ làm việc xấu? Bạn có từng cúng tiền cho một người tu, rồi thấy họ dùng tiền đó để sống xa hoa, mưu cầu danh lợi? Vậy lúc đó, lòng tốt của bạn trở thành gì? Nó trở thành một phần trong cái vòng lẫn quẩn của nghiệp lực. Bạn không cố ý, nhưng sự không tỉnh táo của bạn khiến lòng tốt bị sử dụng sai. Cho nên, bạn không chỉ có quyền mà có trách nhiệm phải tỉnh thức. Trách nhiệm với lòng tốt của mình, như một người nắm giữ ngọn đuốc giữa rừng đêm. 5. Lòng tốt không cần phải tỏa sáng khắp nơi, hãy chiếu đúng chỗ. Một người tỉnh thức không phung phí năng lượng. Họ không phải lúc nào cũng giúp, nhưng khi giúp là giúp đúng, giúp trúng, giúp thật. Bạn không cần giúp tất cả mọi người. Bạn không cần bao dung với mọi sai trái. Bạn không cần im lặng để giữ hòa khí. Bạn không cần cúng dường cho những nơi bạn nghi ngờ. Lòng tốt nên có chọn lọc. Từ bi nên có trí tuệ. Niềm tin nên có cơ sở. Sự giúp đỡ nên có giới hạn. 6. Một vài cách thực hành tỉnh thức trong đời sống hàng ngày. Tập ngồi thiền hàng ngày để quan sát cảm xúc của chính mình, xem mình có đang hành động vì sợ, vì bị thao túng hay vì chân thành. Tập viết nhật ký, ghi lại những lần bạn cảm thấy lòng tốt của mình bị lợi dụng, và rút kinh nghiệm. Trao đổi với những người có kinh nghiệm, đừng giữ im lặng nếu bạn thấy điều bất thường, hãy chia sẻ để được phản hồi. Thường xuyên đọc kinh, học giáo lý Phật giáo chân chánh để nuôi dưỡng trí tuệ, tránh rơi vào tà kiến, mê tín. Không ngại đặt câu hỏi, không ngại rút lui nếu thấy không đúng. Thưa quý vị, tỉnh thức không phải là một trạng thái nhất thời mà là một con đường cần rèn luyện mỗi ngày. Con đường đó bắt đầu bằng câu hỏi chân thành với chính mình. Tôi có đang thật sự hiểu rõ lòng tốt của mình đang đi về đâu không? Tỉnh thức chính là chìa khóa để mở khóa chiếc bẫy của lòng tốt bị thao túng. Tỉnh thức giúp bạn tự do, độc lập và có trách nhiệm hơn trong từng hành động xuất phát từ thiện tâm. Tôi sẽ đi đến phần cuối cùng và cũng là phần trọng tâm. Từ bi chân thật, tình thương có trí tuệ và sức mạnh chuyển hóa thế giới. Thưa quý vị, chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình dài từ việc nhận diện từ bi giả, những biểu hiện của lòng tốt độc hại, cách thức lòng tốt bị lạm dụng, đến việc học cách tỉnh thức để bảo vệ lòng tốt của chính mình. Và bây giờ chúng ta cùng nhau đi đến phần kết, nơi mà từ bi chân thật được làm sáng tỏ như ánh mặt trời sau màn mây dày. Một từ bi chân thật là gì? Từ bi chân thật không phải là thứ tình cảm yếu đuối, màu nước mắt, dễ dãi với mọi thứ. Từ bi chân thật là một sức mạnh lớn lao, bắt nguồn từ trí tuệ và tình thương sâu sắc. Từ là ban vui, là giúp người thoát khổ bằng niềm an lạc chân thật. Bi là cứu khổ, là đồng cảm với nỗi đau người khác, nhưng không chìm trong cảm xúc, mà hành động bằng trí huệ. Từ bi thật sự không để người khác tiếp tục tạo nghiệp xấu. Từ bi thật sự biết khi nào cần giang tay ôm lấy và khi nào cần quay lưng để cảnh tỉnh.
Từ bi thật sự biết im lặng, biết lên tiếng, biết dừng lại đúng lúc. 2. Từ bi có giới hạn? Không, từ bi có trí tuệ. Có người hỏi tôi, từ bi có nên có giới hạn không? Tôi trả lời rằng, từ bi không có giới hạn, nhưng từ bi có trí tuệ. Giống như nước, có thể mềm mại chảy trôi, nhưng cũng có thể dâng cao thành sóng lớn. Từ bi cũng vậy, khi cần thì dịu dàng, khi cần thì kiên quyết. Nếu bạn chỉ biết yêu thương mà không dám nói sự thật, bạn không đang giúp người, bạn đang giữ mình an toàn. Nếu bạn cứ cho đi mãi mà không dừng lại để suy xét, bạn đang gieo giống của đau khổ dài lâu cho chính mình và cho người khác. Từ bi chân thật là kết hợp tình thương và trí huệ, yêu thương không mù quáng, giúp đỡ không bị điều khiển. 3. Biểu hiện của từ bi chân thật trong đời sống. Bạn có thể hỏi, làm sao để biết mình đang sống với từ bi thật sự? Tôi xin chia sẻ vài dấu hiệu. Bạn giúp người nhưng không mong đền đáp, cũng không cảm thấy bị tổn thương khi người ta quay lưng. Bạn dám từ chối, nếu thấy việc giúp sẽ khiến họ tiếp tục sống trong lười biếng, lệ thuộc. Bạn dám khuyên, dù biết lời khuyên ấy có thể khiến họ giận bạn. Bạn dám buông, khi biết rằng sự hiện diện của mình đang làm hại người kia hơn là giúp họ. Bạn dám lên tiếng phản bác điều sai, không phải để hơn thua mà để bảo vệ cái đúng. Từ bi thật sự là một hành động can đảm. 4. Sức mạnh chuyển hóa của từ bi chân thật. Thưa quý vị, từ bi chân thật có sức mạnh làm thay đổi một con người và cả xã hội. Khi một người mẹ không nuông chiều đứa con, nhưng sẵn sàng ngồi lắng nghe con khóc, đó là từ bi. Khi một người thầy không nói những điều dễ nghe, mà dạy những điều đúng đắn, đó là từ bi. Khi một người bạn không khuyến khích bạn trả thù, mà nhắc bạn buông bỏ, đó là từ bi. Khi một Phật tử thấy điều sai trái trong giáo đoàn, dám lên tiếng vì sự trong sạch của Tam Bảo, đó là từ bi lớn. Từ bi chân thật không phải là làm hài lòng ai cả. Từ bi chân thật là đặt sự tỉnh thức, sự phát triển tâm linh của người kia lên hàng đầu. 5. Từ bi chân thật phải được nuôi dưỡng mỗi ngày. Từ bi không đến từ một bài giảng. Từ bi không đến từ một buổi lễ quy y. Từ bi không đến từ một tấm áo tu. Từ bi đến từ sự rèn luyện mỗi ngày, từ quan sát tâm mình mỗi khoảnh khắc. Bạn phải hỏi, tại sao tôi nổi giận? Tại sao tôi buồn? Tại sao tôi lại muốn giúp người này? Lòng tốt này đến từ đâu, từ tình thương hay từ mặc cảm tội lỗi, hay từ ham muốn được khen? Khi bạn liên tục quay về nhìn tâm mình như thế, bạn đang từng bước xây dựng một lòng từ bi vững chắc, không ai có thể lợi dụng được. 6. Từ bi chân thật không cần phải chứng minh. Bạn không cần phải quay video việc bạn làm từ thiện. Bạn không cần phải nói với cả thế giới rằng mình là người tốt. Bạn không cần phải đăng ảnh mình cúng dường. Bạn cũng không cần phản bác những người vu khống bạn khi bạn chọn con đường đúng. Từ bi thật sự không cần sân khấu. Từ bi thật sự là ánh sáng âm thầm, không ồn ào, không khoa trương. 7. Lời cuối, đừng sợ khi lòng tốt bị hiểu lầm, hãy chỉ sợ khi lòng tốt của mình không thật sự lành mạnh. Tôi xin kết thúc bài nói chuyện này bằng một lời nhắn gửi chân thành. Trong một thế giới đầy thông tin nhiễu loạn, đầy giáo phái giả mạo, đầy người nhân danh đạo đức để thao túng và chiếm đoạt lòng tin, bạn không cần phải làm người tốt hoàn hảo, bạn chỉ cần là người tốt có tỉnh thức. Bạn không cần cứu cả thế giới. Bạn chỉ cần giữ cho lòng từ của mình được sạch, được rõ, được vững vàng. Đó mới là điều thế giới cần. Tóm tắt thông điệp trọng tâm của toàn bộ bài. Từ bi chân thật là gì? Là tình thương đi cùng trí tuệ, không mù quáng, không dễ dãi. Lòng tốt độc hại là gì? Là sự giúp đỡ thiếu trí tuệ, dễ bị thao túng và dẫn đến hậu quả xấu. Làm sao để phân biệt? Quan sát cảm xúc, hành vi, kết quả và động cơ. Phải làm gì để giữ lòng tốt được lành mạnh? Luôn tỉnh thức, rèn luyện tâm, nói không khi cần, và bảo vệ sự thật. Từ bi thật sự mạnh đến mức nào? Nó có thể thức tỉnh con người, chuyển hóa xã hội, và bảo vệ chính Phật Pháp khỏi những thứ giả danh. Chúng ta không cần nhiều người tốt, mà cần những người tốt có trí tuệ. Vì một người có từ bi thật sự, sẽ soi sáng cả một góc trời đang tối. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Kính chúc quý vị tâm an lạc, vững chánh niệm, giữ được từ bi chân thật trong tâm.